Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi kênh Nước Pháp có gì hay. Thưa quý vị, hiện nay Toàn đang đứng trên nóc của một tòa giáo đường tại thành phố Sainte Marie de la Mer. Từ đây chúng ta có thể phóng tầm nhìn bao quát ra, chiêm ngưỡng vẻ đẹp toàn cảnh của thành phố cảng này. Nhưng không chỉ có những cảnh đẹp say lòng, mà ngay tại nơi này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vùng đất này. Vùng đất được coi là thánh địa của những kẻ giang hồ. Chúng ta vừa mới xuống thuyền sau một chuyến du lịch đường sông khám phá vùng hạ lưu sông Rhône. Hy vọng rằng quý vị cũng thích cái tour du lịch đường sông như Toàn. Và bây giờ chúng ta sẽ đi dọc cái bờ kè này để đi đến một cái tiệm kem khá nổi tiếng, cũng ngay trên cái con đường dọc theo bờ kè này thôi, để ăn kem tại vì trời nóng quá thưa quý vị. Đây là những cái ghe tàu đánh cá của người dân địa phương nè cả nhà. Họ đánh cá với quy mô nhỏ thôi. Tối họ ra giăng lưới để đó rồi họ về nhà, sáng hôm sau họ ra họ kéo lưới về. Toàn rất thích nhìn cái bến cảng. Nói chung là tất cả các cái bến cảng Toàn đều thích. Nhưng mà hôm trước chiếu ra thì có một chị có bình luận là cái bến cảng của người ta nó rất là quy củ và nó rất là sang trọng. Thì đúng là chị có cái cảm nhận cũng giống như Toàn vậy. Bình thường là người ta sẽ đi tàu đánh cá về 8-9 giờ sáng, các cái tàu đánh cá nó về và nó sẽ tập trung nó bán ở những cái gian hàng này, ở cái kiosk này. Có 5 cái ô cửa để bán, nhưng mà bây giờ người ta không có sử dụng cái chỗ này nữa. Mình đi ngang qua cái bà bán vé tàu hồi sáng. Bà hỏi sao, đi vui không? Mình nói rất là ok, rất là hài lòng, cảm ơn nha. Ở đây xin giới thiệu với quý vị, chú bò tót này, chú tên là Vô Vô. Hiện nay thì chú đã về hưu rồi, nhưng mà chú được người ta dựng tượng. Tại vì trong cái cuộc đời thi đấu của chú là chú đã thắng rất là nhiều lần. Rất là ấn tượng. Chính vì vậy chú trở thành biểu tượng của những cái con bò tót ở đây. Qua đường nha quý vị, qua đường rẽ phải. Và như vậy thì chúng ta cứ điền chút xíu nữa là sẽ tới cái tiệm kem. Kiểu váy này xinh quá ha các bạn. Đây là cái tiệm kem khá nổi tiếng ở đây. Và bạn Lo đang đứng chờ mua kem. Bonjour. Các bạn thấy người ta trang trí kem đẹp không? Cưng quá trời cưng, mà đủ màu, đủ sắc, đủ loại hết trơn á. Chắc cũng khoảng hơn 60. Mình đếm sơ sơ cũng hơn 60, chắc cũng gần 70 loại kem để chọn á cả nhà. Quoi d'autre? Café, menthe, chocolat. S'il vous plaît. Oui, chocolat menthe et café s'il vous plaît, deux boules. Bạn Lo chọn hạt dẻ và sô-cô-la, còn mình thì ăn kem bạc hà và cà phê. On va manger tranquillement quelque part. On s'assoit. Mình hỏi Lo là mình ngồi đâu đó mình ăn yên tĩnh một chút, nghỉ ngơi được không? Bạn nói không, mình vừa đi vừa ăn. Vừa đi vừa ăn. Hồi nhỏ đi mà ăn kiểu này về má la chết. Mà bây giờ coi như thôi mình đi du lịch, mình xóa đi ha nha cả nhà. Vừa đi vừa ăn nó cũng thú vị lắm. Giờ để đi lên cái nhà thờ thì mình sẽ rẽ vào cái con phố này. Đây là cái con phố mà người ta bán đây những cái mặt hàng phục vụ cho khách du lịch.
nào là phục vụ cho cái việc tắm biển, chơi biển, rồi quần áo, nón, mũ, giày, dép, xô, xúc cát, vân vân. Các bạn thấy mấy con hồng hạc màu hồng đó không? Nó là một trong những cái động vật biểu tượng của cái vùng Camargue này á. Bonjour, comment on dit bonjour en Italie? En français. En français. Français, bonjour. Bonjour, oui, je sais, mais Italien? oui. Bonjour, non. Bonjour, non. Merci. Bonjour. Đây là cái tiệm kem Ý. Mình vừa đi vừa liếm kem vừa quay phim. Anh này mắc cười quá, anh chào. Mình hỏi chứ ở nước Ý nói bonjour làm sao? Anh nói ủa ở Pháp chứ, ở Pháp kêu bonjour. Mình kêu thôi ở Pháp tôi biết rồi, ở Ý nói sao? Anh nói buongiorno. Buongiorno là xin chào bằng tiếng Ý. Pour moi, c'est ronde. Même. Tu vois la taille comme ça, mais pour moi, c'est ronde. Bạn lo bạn thấy cái váy này xinh quá, bạn xuống mình mua đi. Nhưng mà mình thấy nó lớn so với mình quá. Coi vậy chứ lớn lắm, phải cao ráo mặt mới đẹp. Nó size số 0. Tu veux acheter quelque chose? Hỏi lo có muốn mua gì không mà bạn không, bạn đi rồi. Bạn này bạn ngộ lắm, bạn không có thích mua đồ cho bạn mà bạn cứ xúi mình mua. Mua cho vợ cho con thì được, nhưng mà mua cho bạn thì bạn không chịu. Mà mình á cũng đâu có thích mua sắm gì đâu, tính mình cũng không có thích shopping cho mấy. Mình lâu lâu mua sắm theo nhu cầu thôi chứ không có bị ghiền. Cái tòa nhà mỏng dánh mà cau nghèo mọc ngay giữa đường này chính là cái bảo tàng thưa quý vị. Cái vòng tròn ở trên bức tường của cái bảo tàng chính là cái đồng hồ mặt trời thưa quý vị. Nó có một cái cây đinh chĩa ra đó, cái cây đó là cái kim. Khi mặt trời chiếu lên nó thì cái cây đó nó đổ bóng tới đâu trên những cái vạch đó thì đó chính là cái giờ khắc của thời điểm đó. Vào thời Trung Cổ thì ở châu Âu người ta xem giờ dựa trên bóng mặt trời như vậy. Và đây là ở bên trong cái bảo tàng, người ta có mở cửa cho mình xem. Ở đây người ta đang có một cái cuộc triển lãm hình nhân đầu bò. Những cái hình nhân đó là những cái khúc gỗ trôi sông, người ta gọi là des bois flottants. Và sở dĩ nó liên quan đến cái đầu bò là tại vì ở cái vùng Camargue này nó có cái truyền thống đấu bò tót. Và ngay trong cái thành phố này người ta cũng xây dựng một cái đấu trường mô phỏng theo cái mô hình đấu trường La Mã để tổ chức những cái show đấu bò tót mang tính biểu diễn nhằm thu hút khách du lịch. Và ngay kế bên cái bảo tàng đó chính là cái nhà thờ các thánh Maria. Đây là nơi chứa đựng văn hóa lịch sử của vùng đất này và cũng là nơi giải mã câu hỏi tại sao lại có các thánh Maria chứ không phải một thánh Maria, cũng như tại sao đây là thánh địa của những người Di-Gan, những kẻ giang hồ du mục rày đây mai đó. Bạn lo cũng đã mua vé rồi và đây cũng là cái vé thạch xanh luôn. Mình mua chỉ có 3 euro một vé, 2 vé là 6 euro mà mình có thể dẫn theo hàng chục ngàn người, hàng triệu người cũng được. Vậy thì các bạn còn chần chờ gì nữa, hãy theo chân lo và Toản. Chúng ta hãy cùng nhau leo lên nóc của cái nhà thờ nha các bạn. Trên nóc giáo đường chúng ta sẽ cùng nhau ngắm cái view panorama của thành phố Sainte Marie de la Mer cũng như là toàn vùng Camargue. Cái cầu thang đi lên nó chỉ vừa đủ cho một người đi một lúc thôi các bạn. Và thỉnh thoảng thì chúng ta gặp những cái ô cửa nhỏ để có thể nhìn ra bên ngoài. Thực ra cái nhà thờ này nó được xây như vậy bởi vì nó không chỉ là một cái công trình tôn giáo đơn thuần mà nó còn là một cái pháo đài để bảo vệ hải cảng cũng như cái thành phố cảng này khỏi nạn hải tặc. Đây chúng ta đã lên tới nóc của nhà thờ rồi. Giờ mời các bạn cùng ngắm cảnh nha.
lỗ nhỏ xíu xìu xìu để mình quan sát ở bên ngoài, mình nhổ ở bên ngoài. Mình đoán là chỗ đó chắc để người ta ẩn nấp và người ta bắn ra bên ngoài. Mỗi khi mà có các cái đợt tấn công của hải tặc hoặc là các cái lực lượng tấn công khác ở bên ngoài. Cái lối đi này nó dẫn mình đi vòng quanh cái nhà thờ các bạn, vòng quanh khuôn viên nhà thờ. Và lối ra là ở một chỗ, lối vào là một chỗ. Hai bên mình đều có thể leo lên trên nóc được. Cái cửa này là lối ra, có nghĩa là mình đã đi giáp một vòng rồi đó. Còn phía trên cao kia là một cái tháp chuông với 5 quả chuông của nhà thờ. Các bạn thấy nè, cả 1000 năm trước rồi mà khi mà người ta xây dựng cái nhà thờ này đó thì người ta đã làm cho nó một cái lớp mái bằng đá. Các bạn thấy không? Bằng đá chứ không phải là bằng xi măng hay là gì đâu. Không phải ngói luôn. Très local. Je te dis, j'avais acheté un ceinturon en cuir qui m'a. Some people kill themselves, jump here. C'est une bonne idée. Bạn lâu lâu vẫn hỏi là em có nghĩ có ai nhảy xuống dưới này không? Thiệt là một cái ý tưởng không thể chấp nhận được. Đó, từ trên này chúng ta có thể nhìn xuống phố xá và nhìn xuống toàn cái thành phố luôn. Các bạn có nhớ cái áng mây mà lúc mình đi trên thuyền đó, nó giống như là cái vụ nổ hạt nhân đó, giờ nó nở ra y như là một cái đài sen hay là một cái đài phun nước gì đó ha. Ai mà chụp hình cưới lên đây chụp chắc đẹp lắm á cả nhà ha. Các bạn nhìn cái thành phố của người ta nè. Tức là hàng mấy trăm năm rồi, từ khi người ta xây dựng thành phố tới bây giờ thì nhà cửa nó vẫn còn nguyên vẹn vậy. Và không có một cái nhà nào mà gọi là tòa nhà chọc trời cao chói lên hết, chỉ trừ cái bảo tàng và cái nhà thờ này thôi. Ui, người ta trèo từ bên này qua bên kia.
Cả nhà có nghe tiếng gì đó không cả nhà? Đó là bạn lo bạn ngáy đó cả nhà. Nhờ bạn quay cho cái khúc phim thôi mà bạn ngáy đồ, mệt mỏi ghê cho bạn. Thôi mình đi xuống nha cả nhà, ngắm cảnh nhiêu đủ rồi. Giờ mình đi xuống mình tham quan cái nhà thờ. Và từ đó thì mình sẽ giải đáp những câu hỏi về vùng đất này nha cả nhà. Où est la sortie? Attends. Pas mal de choses. Ok, tu arrêtes, attends, ça suffit. Ouvre la porte, on va remonter. Sortir, c'est là. Heureusement. Allez, bye bye. Bye bye, ciao. Chồng với con, bạn ra đường phận bản rồi, bạn đóng cửa bạn nhốt mình cả nhà ơi. Hồi nãy mình ở trên cao đó cả nhà, trên cái hàng ba đó, nó cao 15 mét so với mặt đất. Nhà thờ có để nước rửa tay khô ở đây, mình rửa tay rồi mình đi vào nha cả nhà. Đây là nhà thờ các thánh Maria, nó được xây dựng từ thế kỷ thứ 9 cho tới thế kỷ thứ 12. Nguyên thủy của nó thì nó được xây quanh một cái giếng cổ. Ở phía bức tường bên trái chúng ta thấy có hai vị thánh nữ đang đứng trên một chiếc thuyền. Đó là hai đức bà Maria Salome và Maria Jacobe. Họ vốn là những người bạn của Đức Chúa Giêsu và họ cũng là những người trung thành với Ngài cho đến ngày cuối cùng. Và cũng chính họ là những người đã được một thiên sứ báo cho biết rằng Đức Chúa đã phục sinh. Và họ đã tìm đến mộ của Ngài và nhìn thấy cái ngôi mộ trống vào ngày Chúa phục sinh. Sau khi Chúa Giêsu bị hành hình vào khoảng năm 43 Tây Lịch, những người Cơ đốc giáo bị bức hại bắt đầu rời bỏ vùng đất Palestine. Hai vị thánh Maria Salome và Maria Jacobe cũng lên một chiếc thuyền không bánh lái và lên đên trên biển. Cuối cùng, vùng bờ biển này đã chào đón họ vào buổi bình minh của Cơ đốc giáo, đặt nền tảng cho sự phát triển của tôn giáo này trên mảnh đất mới bên bờ Địa Trung Hải ở Tây Âu. Có rất nhiều tín đồ Cơ đốc giáo đã từng tới đây cầu nguyện trước hai đức bà, và sau khi đạt được sở nguyện của họ thì họ đã làm những tấm bảng nhỏ để tạ ơn hai đức bà. Còn đây là tôn tượng của Đức Mẹ Maria và Chúa Hài Đồng. Tượng đẹp quá phải không các bạn? Quá đẹp. Và đây là Thánh Antoine. Có thể là vị thánh này là cái vị bảo trợ cho người nghèo, bởi vì ngay đó có một cái thùng quyên góp ủng hộ người nghèo. Còn đây là vị thánh nào đây thưa các bạn? Có phải Thánh Joseph không? Xin lỗi các bạn là Toán đã quên đọc cái bảng cho nên là không biết vị thánh nào, bởi vì Toán là người đạo Phật. Có đọc thì mới có biết, mà không đọc thì không biết. Quý khán giả nào là người Cơ đốc xin vui lòng giải thích giúp mình nha. Và đây là hình vẽ chiếc thuyền mà hai đức bà đã đi trên đó. Và đây là những đồ phục sức của hai đức bà, cùng với rất nhiều di vật quý liên quan tới đức bà qua nhiều thời kỳ được trưng bày ở đây.
Chúng ta thấy trên những cái khay, người ta có khảm hình hai đức bà đứng trên một chiếc thuyền. Những di vật này nó cũng phải có hàng trăm năm tuổi rồi thưa quý vị. Còn đây là một quyển kinh thánh rất là cũ xưa, rất là cũ kỹ. Các bạn hãy nhìn lên ô cửa nhỏ tiếp giáp với mái vòm này. Đó là nơi mà người ta giữ hai cái bức tượng quý giá của hai vị thánh Maria. Trong điều kiện cuộc sống bình thường không có bất kỳ cản ngại nào thì hàng năm người ta sẽ làm lễ rước tôn tượng của hai bà đi diễu hành trên phố, trên bờ biển và rồi quay trở lại nhà thờ. Chúng ta đang đi xuống một cái nhà nguyện, nó thấp hơn cái nền của cái nhà thờ. Ở đây có câu chuyện hấp dẫn liên quan đến giới giang hồ đây. Các bạn thấy người ta bán nến với rất nhiều giá từ 2 đến 10 euro để người ta mua rồi thắp lên khi cầu nguyện. Thưa quý vị, ở bên phải bàn thờ là một đức bà đen, đó là thánh Sarah. Thánh Sarah là người hầu của hai vị thánh Maria. Có rất nhiều giai thoại về xuất xứ của vị thánh này. Tuy nhiên, một trong những cái giai thoại đó có kể rằng bà là một trong những cái người vợ bị thất sủng của một vị hoàng đế Ai Cập. Và bà đã sinh theo hầu hai vị thánh nữ Maria Salome và Jacobe. Thánh nữ Salome đã ném cho bà chiếc áo choàng của người. Và từ đó bà được phép lên tàu tháp tùng hai vị thánh nữ Maria đến với vùng đất này. Bà được coi là vị thánh bảo trợ của những người Gypsy, hay là tiếng Pháp người ta gọi là những người Gitan, còn tiếng Việt thì mình gọi là những người Di-Gan. Di-Gan là cộng đồng những người sống du mục rày đây may đó, gọi là lối sống giang hồ. Nhưng không phải giang hồ theo cái nghĩa là chém giết, thanh toán, đẫm máu gì đâu thưa quý vị. Họ là những người không có địa chỉ sinh sống rõ ràng, thích đi đâu thì đi, thích trụ lại nơi nào thì trụ. Trong video trước chúng ta đã thấy có hai người phụ nữ lạ mặt chèo kéo, lôi kéo, dụ dỗ bạn lo để mà bói toán nọ kia đó. Thì đó chính là những người Di-Gan đó quý vị. Kể cả cái anh mà ôm đàn hát trong nhà hàng đó cũng là một trong số họ luôn. Thế thì Đức bà đen Sarah này là vị thánh bổn mạng của những người Di-Gan đó. Từ ngày 24 đến 26 tháng 5 hàng năm, lễ hội của những người Di-Gan được tổ chức tại thành phố cảng Sainte-Marie-de-la-Mer này. Vào lúc bấy giờ, những người dân của vùng Camargue và những người Di-Gan sẽ gặp nhau tại đây. Có thể coi đây là một cuộc hành hương vĩ đại, quy tụ hàng ngàn người Di-Gan cùng với dân địa phương. Vào những ngày này, phố biển Sainte-Marie-de-la-Mer mang một bầu không khí lễ hội vô cùng nhộn nhịp. Người chật cứng trong nhà thờ, trên đường phố và trên các bãi biển. Họ sẽ tổ chức thánh lễ và rước bức tượng của hai vị thánh nữ Maria Jacobe và Maria Salome cùng với tượng của Đức bà đen Sarah diễu hành ra phố, ra biển rồi quay trở lại nhà thờ trong niềm hân hoan của tiếng reo hò, tiếng nhạc cụ và tiếng chuông nhà thờ giống lên rộn rã. Lễ hội chính thức diễn ra trong 2 ngày 24-25. Nhưng mà nguyên cả tuần lễ đó thì cả thành phố này đã nhộn nhịp hẳn lên rồi. Khi mà rước diễu hành ra biển như vậy thì pho tượng của thánh nữ Sarah sẽ được nhấn chìm xuống dưới biển đến nửa người. Nói thêm về Đức bà đen Sarah, vì bà là người hầu của hai vị thánh nữ Maria, cho nên phẩm cách của bà không thể ngang bằng với hai vị thánh nữ kia được. Chính vì vậy mà tro cốt của bà được đặt ở dưới cái bàn thờ, dưới nhà nguyện mà lúc nãy chúng ta xuống và có nhìn thấy cái tượng của bà đó. Và như vậy,
Đến lúc này chúng ta đã giải đáp được câu hỏi tại sao thành phố này lại có tên là các thánh Maria của biển. Và đồng thời chúng ta cũng đã hiểu tại sao thành phố Sainte Marie de la Mer này lại được coi là thánh địa của những kẻ giang hồ, những người Di-Gan sống đời du mục. Đây là ngựa và hồng hạc, những cái biểu tượng của cái vùng này. Và sau đó là taureau là con Bò tót. Tham quan cả ngày cũng mệt rồi, bây giờ tụi mình sẽ đi về, vừa đi vừa ngắm phố, những cái góc mà mình chưa xem qua, và rồi về nhà tắm rửa, sau đó ra ăn cơm. Các bạn thấy ở đây người ta có bán hồng hạc nè, nhìn cũng dễ thương mà bạn Liên lo bạn chê xấu. Mà nói thiệt với các bạn, tất cả những cái thứ này nè, quần áo rồi giỏ nón rồi hàng lưu niệm toàn là hàng Trung Quốc không thôi à. Cho nên các bạn mua, các bạn phải để ý cái mác. Chứ để nhiều khi mình tưởng mình đi du lịch Pháp rồi mình mua hàng Pháp mình đem về mình mừng gần chết. Hóa ra không phải, mình mua hàng Tàu. Mấy cái đồ đó là người ta bán toàn là đồ Trung Quốc thôi các bạn. Mình cũng mua 2 cái nón nhưng mà không thể không mua được. Tại vì cái nón của mình như của bạn Lo nó đã bị bẹp rồi, nó quá thảm hại. Thấy cái nhà này đẹp không các bạn? Bạn Lo bạn thấy có 2 con sư tử ngồi ở trển, bạn nói nhà đó là nhà của người Việt Nam á. Hỏi sao anh nói vậy? Bạn nói tại Việt Nam xây nhà có 2 con hay ngồi trên đó. Mình nói Việt Nam người ta hay xây có 2 con chó ngồi trên đó chứ sư tử đâu. Nhà sơn trắng hết, nguyên cả con phố, nguyên cả thành phố, rồi hoa đỏ, hoa hồng rực lên, đẹp quá trời đẹp. Sau khi về khách sạn tắm rửa nghỉ ngơi rồi, thay đồ rồi, giờ tụi mình đi ăn các bạn ạ. Đói quá trời đói. Chọn lựa một hồi, bạn Lo bạn lười quá, bạn nói thôi mình vô đại trong này đi. Giá cả các bạn nhìn thấy trên bảng đó cũng được chứ không có gì mắc. Đây rồi, một con tàu chở đầy hải sản của mình đã tới rồi thưa các bạn. Ui trời đất ơi, mình thấy cái hình hải sản rồi mình ham quá, mình bay vô mình gọi nguyên một cái mâm như thế này. Nhưng mà khi dọn ra thì mình hơi hoảng, hơi thất vọng và hơi hoảng các bạn ạ. Tại vì các bạn biết sao không, cái mâm hải sản này á, là hải sản lạnh. Ở trong đó chỉ có tôm và một loại ốc đã được nấu chín thôi, nhưng mà nó cũng ướp lạnh. Các bạn thấy con tàu đầy đá ha. Đó, còn lại những cái con chem chép với lại hàu á, là sống. Đây không phải là lần đầu tiên mình ăn cái mâm này, nhưng mà mình quên cha nó mất rồi. Mình nhìn thấy cái hình mình thấy hấp dẫn quá, mình gọi mà quên là những cái thể loại như thế này người ta ăn sống và ăn lạnh. Chào ba, chào mẹ. Cảm ơn. Chào bố, chào mẹ. Cảm ơn. Cảm ơn. Merci beaucoup. Merci, đi cảm ơn. Cảm ơn. Cái anh phục vụ này ảnh vui tính lắm, và ảnh nghe nói mình ở Việt Nam, thế là ảnh nói là hồi nhỏ ảnh cũng được mấy người Việt Nam giữ trẻ, giữ ảnh đó. Nhờ sống với họ cho nên là ảnh cũng biết được một số từ Việt Nam như chào bố, chào mẹ, cảm ơn, không, vân vân. Thì cái nhà của cái người Việt Nam đó bây giờ có một cái anh cũng cùng tên với anh này luôn, tên là Remy, và cái anh người Việt Nam đó đang sống ở Paris và làm thợ chụp hình. Hồi nãy mình kêu cái mâm hải sản đó có hơi thất vọng một chút, nhưng mà kêu ra rồi nên cũng ráng ăn. Nhưng mà cái điều nó cũng đâu có bao nhiêu đâu, không có đủ no, còn đói lắm, cho nên mình kêu thêm một cái phần này nữa để ăn các bạn ạ. Và vẫn là loại cơm đặc sản của vùng Camargue này. Người ta cho mình một cái chén sauce để ăn chung với cơm đó. Bạn Lo thích lắm.
bạn khen hoài, nhưng mà mình thì thấy cũng bình thường thôi, tại mình không có quen ăn với những cái loại sốt như vậy. Bạn lo còn bụng để mà ăn dessert, chứ như mình thì thôi, sau khi ăn 2 suất rồi thì coi như là không còn một chỗ nào để mà ăn thêm, uống thêm một cái thứ gì nữa. Je vais tester. Bạn rủ ăn thử, nói không rồi mà bạn cũng cứ đưa, ngọt quá. Bây giờ là 9 giờ tối rồi và tất cả mọi hàng quán đều đã đóng cửa. Hồi trưa mình đi thì thấy đường nó nhỏ xíu, tại vì người ta dăng hàng ra người ta bán, gọi là bán. Còn bây giờ thì người ta dẹp hết rồi, cho nên là đường nó rộng. Bonjour. Coucou. Vous travaillez ici? D'accord. D'accord, merci. Désolé, on vient de manger. Oui, demain. Merci. Đây là món cơm chiên paella của Tây Ban Nha đây các bạn. Người ta chiên cơm với tôm và con chem chép. Coucou, bonjour. Ils sont sympas. Le tapas. Ça c'est la tête du taureau. Con đường này cũng toàn là nhà hàng thôi các bạn. Bạn lo bạn nói trăng lên rồi. Các bạn thấy điểm khác biệt giữa trăng ở nước Pháp và trăng Việt Nam là gì không các bạn? Mình cũng không hề biết cho đến khi bạn lo bạn chỉ ra. Bạn nói trăng nước Pháp thì nó đứng, còn trăng Việt Nam nó nằm. Bạn nói trăng Việt Nam sao lười quá. Đây là cái giải vòng loại Euro Cup đây. Bữa đó Pháp đá với Đức thì phải. Người ta tới ăn và cái nhà hàng cũng trang bị rất là nhiều tivi, rất là nhiều màn hình khác nhau để cho những cái người khách ở những góc khác nhau có thể coi, y như bên Việt Nam mình vậy. Đây là cảnh ráng chiều trên phố biển. Thực ra mình cũng muốn ghi lại tất cả những cái hình ảnh này để làm kỷ niệm, bởi vì càng ngày càng lớn tuổi rồi mình bắt đầu mình phát hiện ra mình hay quên lắm các bạn. Hồi xưa bạn lo bạn hay nói sao em nhớ hết mọi thứ vậy? Mọi chi tiết đi chơi chỗ nọ chỗ kia sao em nhớ hoài? Nhưng mà bây giờ mình thấy mình nhanh quên lắm, quên nhiều thứ lắm rồi. Cho nên làm những cái vlog như thế này cũng là để kỷ niệm cho mình, cho tụi mình, để sau này á coi lại còn nhớ là cái lúc đó chạng vạng tối rồi mà hai đứa mình còn đi ra bờ biển ha. Tụi mình đi rình con chim Hải Âu trong khi nó đang rình hai người ăn tối trên bờ biển ha. 10 giờ kém 20 tối và trời vẫn còn rất là sáng như thế này. Trời vào khoảng 6 giờ tối ở bên mình á. Cái độ sáng của nó vào khoảng 6 giờ tối bên mình và mọi người vẫn còn ra biển chơi. Người ta phải mở ra để cho mọi người đi du lịch, chứ không thôi thì mọi người bức bối quá và người ta sẽ chết vì bức bối và sẽ chết vì đói trước khi chết vì dịch bệnh. Đây là một cái bãi biển tư. Nó mở cửa từ 8:30 sáng cho đến 0 giờ. Và đây là cái lối vào trong cái bãi biển đó. Mà nó có cái gì hay hơn cái bãi biển công mình tắm đâu. Ở đây cũng vui lắm. Người ta không có để cho tư nhân lấy hết bãi biển, tự ý muốn chiếm phần nào chiếm, mà người ta luôn luôn dành cái khoảng bãi biển công để cho tất cả công chúng đều được tận hưởng, đều được vui chơi với cái thiên nhiên mà mẹ thiên nhiên ưu đãi. Tất cả mọi người cùng được hưởng, chứ không phải cứ tư nhân có tiền là chạy ra đó rồi xây dựng rồi chiếm cứ làm của riêng của mình đâu.
ice cream. Giỏ lát đi biển 39 euro, tức là khoảng 1,1 triệu một cái. Giờ 10:30 rồi, mình về ngủ nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục đi khám phá vùng điền dã của miền Nam nước Pháp nha các bạn. Và bạn nào coi tới đây rồi thì đừng quên like và ủng hộ mình nhé. Merci, au revoir, bye bye.